Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình chia sẻ với các bạn một món ăn vừa ngon miệng, vừa đơn giản, đầy đủ chất dinh dưỡng và tiết kiệm thời gian, nuôi thịt bằm. Đặc biệt công thức này không cần hầm xương mà vẫn bảo đảm được nước dùng thơm ngon, đậm đà, chỉ với những nguyên liệu dễ tìm và vài bước thực hiện nhanh gọn. Hãy cùng mình vào bếp, đừng quên nhấn like, chia sẻ và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những công thức nấu ăn hấp dẫn tiếp theo. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Trước tiên mình sẽ sơ chế những nguyên liệu này. Hành lá mình cắt nhỏ ra, phần đầu hành thì mình băm nhuyễn. Hành và tỏi này thì mình băm nhuyễn luôn. Ớt mình cũng băm nhỏ luôn ha các bạn. Rau mùi thì mình cắt nhỏ để làm rau nêm. Món nuôi hôm nay mình không nấu bằng xương mà mình sẽ lấy vị ngọt từ tôm khô và các loại rau củ. Tôm khô này mình đã ngâm với nước nóng và rửa sạch. 2 củ cà rốt này mình tỉa hoa và cắt thành lát như thế này. Cho thêm bắp ngọt và củ cải trắng để nước dùng của mình được ngọt hơn nha. Để nước dùng được ngọt và thơm hơn, mình sẽ dùng hành tây và hành tím. Nướng hành tím và hành tây trong lò nướng khoảng 10 phút ở 180 độ C cho đến khi hành dậy mùi thơm là được. Với 400 g thịt bằm, mình ướp vào đây 1 muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng cà phê đường, nửa muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng cà phê dầu hào, một chút xíu bột ngọt, 1 muỗng cà phê nước mắm, thêm vào 1 muỗng cà phê hành và 1 muỗng cà phê tỏi băm nữa nha. Trộn đều cho thịt thấm gia vị. Mình cho nước vào nồi. Thêm tôm khô đã rửa sạch vào, 1 củ cải trắng cắt lát và bắp ngọt nữa. Cuối cùng mình cho cà rốt vào luôn. Cho vào đây 1 muỗng cà phê muối và 10 g đường phèn. Tổng cộng lượng nước mình cho vào đây là 4 lít nha các bạn. Đặt nồi lên bếp và nấu với lửa vừa cho đến khi nước sôi. Lúc này thì hành tây và hành tím cũng đã nướng xong. Mình cho vào nồi nước dùng luôn. Đậy nắp lại và hạ lửa nhỏ. Hầm nước lèo trong vòng 15 phút để cho các rau củ ra hết chất ngọt. Trong lúc chờ đợi nồi nước hầm thì mình sẽ đi xào thịt bằm. Dùng một cái chảo, cho dầu vào chảo và đợi cho dầu nóng. Mình cho hết chỗ thịt bằm vào và xào chín. Trở lại với nồi nước lèo. Bây giờ rau củ cũng đã ra hết chất ngọt. Mình vớt tất cả các loại rau củ ra ha. Nhớ là chừa lại cà rốt và bắp ngọt để xíu nữa mình ăn cùng với nuôi luôn nha các bạn. Bây giờ cho vào đây 1/2 số thịt bằm vừa xào lúc nãy. Để món nuôi được hấp dẫn hơn thì mình cho thêm nấm rơm. Ở đây mình không có nấm rơm tươi nên dùng nấm rơm hộp, bỏ phần nước bên trong đi, mình lấy nấm thôi nha. Rửa lại và cho vào trong phần nước lèo luôn. Bây giờ mình tiến hành nêm nước dùng luôn ha. Cho vào đây 2 muỗng canh rưỡi hạt nêm, 2 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng canh đường, 1 muỗng rưỡi cà phê bột ngọt, nửa muỗng cà phê muối. Khuấy đều lên. Sau đó nếm lại, tùy theo khẩu vị gia đình mà các bạn nêm cho phù hợp nha. Bây giờ thì bỏ thêm cà rốt lúc nãy vào và thêm một ít trứng cút nữa. Nấu cho nước dùng sôi khoảng 5 phút nữa. Nhớ hớt bọt nếu có để nước lèo được trong nha các bạn.
Lúc này thì mình đi luộc nuôi luôn, cho 2 lít nước vào nồi, nấu cho nước thật sôi, sau đó mình đổ hết nuôi này vào. Dùng muỗng hoặc là vá lớn mình khuấy đều để nuôi không bị dính vào nhau. Nấu trong khoảng 10 phút trên lửa vừa, thỉnh thoảng khuấy đều để nuôi chín và không bị dính đáy nồi nha. Các bạn có thể kiểm tra độ chín của nuôi. Nuôi chín tới sẽ có độ mềm nhưng vẫn giữ được độ dai nhất định. Khi nuôi đã chín thì mình đổ ra rây lọc để loại bỏ nước. Rửa nuôi dưới vòi nước lạnh và giữ cho nuôi không bị dính vào nhau. Nếu bạn không sử dụng ngay thì mình có thể trộn một chút dầu ăn hoặc là dầu tỏi phi để nuôi không bị dính vào nhau ha các bạn. Bây giờ thì món nuôi đã hoàn thành rồi, mình cùng trình bày ra tô và cùng thưởng thức thôi. Cho một ít nuôi vào tô, sau đó múc nước lèo nóng hổi chan lên. Thêm các topping ăn kèm như là trứng, nấm, tôm, thịt bằm, rau củ, cà rốt, bắp ngọt. Rắc thêm một chút hành lá, rau mùi, hành phi và vài lát ớt nếu thích. Các bạn có thể thay đổi hoặc là thêm bớt topping tùy theo nguyên liệu có sẵn trong nhà nha. Mời các bạn thưởng thức tô nuôi thịt bằm nóng hổi, bốc khói nghi ngút. Nuôi được luộc chín tới, mềm nhưng vẫn giữ được độ dai vừa phải, không bị nát. Thịt bằm xào chín tới, giữ nguyên được vị ngọt tự nhiên, đậm đà. Rau củ như cà rốt, bắp ngọt, nấu chín mềm vẫn giữ được màu sắc và vị ngọt thanh. Nước dùng đậm đà, ngọt ngào nhờ sự hòa quyện của thịt bằm và rau củ, không hề thua kém nước dùng nấu từ nước hầm xương đâu nha. Thêm cả nấm rơm giòn và ngọt nữa. Cách nấu này nhanh và đỡ tốn công. Lựa chọn hợp lý cho bữa sáng, bữa trưa hay tối, dễ làm và phù hợp với gia đình bận rộn. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi video và cùng mình tìm hiểu cách làm món nuôi thịt bằm ngon lành này. Hy vọng rằng công thức đơn giản này sẽ giúp bạn và gia đình có những bữa ăn thật ngon miệng và bổ dưỡng. Nếu bạn thấy thích video này, đừng quên nhấn nút like, chia sẻ để nhiều người cùng biết đến. Hãy bấm đăng ký kênh và nhấn vào cái chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ công thức nấu ăn của mình. Nếu có bất kỳ thắc mắc hay ý kiến nào, hãy để lại bình luận bên dưới. Mình rất vui được lắng nghe và trả lời. Chúc các bạn nấu ăn vui vẻ và thành công. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem. Bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.